Bí mật giúp phụ nữ tuổi 50 vẫn mềm mại, đầy sức sống trong chuyện ấy. Cô bác có từng băn khoăn, vì sao khi càng lớn tuổi, những phút giây thân mật lại trở nên khó khăn hơn. Cảm xúc ngày nào dường như nhạt nhòa, cơ thể không còn dễ dàng phản ứng như xưa. Nhiều cặp đôi từng rất hòa hợp, nhưng khi bước sang tuổi trung niên lại bắt đầu xa cách. Không phải vì tình cảm phai nhạt, mà vì sự thay đổi trong cơ thể khiến cả hai lúng túng, mỏi mệt. Đặc biệt là người phụ nữ, sự suy giảm nội tiết tố khiến họ khô hạn, đau rát, khó gần gũi. Nhưng điều đáng buồn hơn là họ thường âm thầm chịu đựng, không nói ra, không chia sẻ. Và khi không có sự kết nối thể xác, thì tinh thần, cảm xúc giữa hai vợ chồng cũng dần nguội lạnh. Thế nhưng, cô bác ơi, điều đó không có nghĩa là ta phải chấp nhận buông xuôi. Tuổi tác chỉ là con số. Nếu biết chăm sóc đúng cách, biết khơi dậy năng lượng bên trong, thì người phụ nữ vẫn có thể duy trì được sự mềm mại, nữ tính, và hạnh phúc chăn gối vẫn có thể trọn vẹn. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ những vùng nhạy cảm giúp kích hoạt nguồn nước tự nhiên của cơ thể, các mẹo đơn giản giúp cải thiện độ ẩm và sự nhạy cảm vùng kín, và làm thế nào để cả hai vợ chồng tìm lại được sự hòa hợp như thuở ban đầu. Nếu cô bác thấy đây là chủ đề ý nghĩa, đừng ngần ngại nhấn đăng ký kênh, bấm like và chia sẻ video đến những người bạn cùng trang lứa. Vì khi sức khỏe và cảm xúc được chăm chút, tuổi già sẽ trở nên đáng sống hơn bao giờ hết. Giờ thì mời cô bác cùng khám phá nhé. Phần 1. Lời thì thầm của cơ thể, điều phụ nữ cần, việc người chồng nên biết. Trong một cuộc hôn nhân lâu dài, sự kết nối không chỉ đến từ những cuộc trò chuyện, mà còn từ cách hai người chạm vào nhau bằng cảm xúc, bằng sự tinh tế. Với người phụ nữ, có một điều âm thầm nhưng lại vô cùng ý nghĩa. Đó là sự ẩm ướt tự nhiên của cơ thể trong những lúc gần gũi. Đó không đơn thuần là chất bôi trơn để chuyện ấy trở nên nhẹ nhàng, mà là dấu hiệu của một tinh thần được chăm sóc, một cảm xúc đang được nâng niu. Nhiều người đàn ông cho rằng vợ có nước là phản ứng sinh học bình thường. Nhưng thực tế, đằng sau đó là cả một chuỗi tác động phức tạp: tâm lý, nội tiết, cảm xúc và cả những cử chỉ dịu dàng trước đó. Nếu người vợ trở nên khô hạn, đừng vội quy kết rằng cô ấy không còn hứng thú. Hãy tự hỏi lại chính mình đã đủ nhẹ nhàng và đủ lắng nghe chưa? Đã dành cho cô ấy đủ thời gian để cảm nhận chưa? Đã tạo cho cô ấy sự an toàn và tin tưởng thật sự chưa? Cơ thể người phụ nữ tiết dịch từ những vùng nhạy cảm: môi âm hộ, thành âm đạo và tuyến Bartholin nằm sâu bên trong. Không chỉ để bôi trơn, lượng dịch này còn có vai trò bảo vệ, làm sạch và duy trì độ đàn hồi, nhất là ở tuổi trung niên trở đi. Khi hormone nữ giảm sút, nhất là ở giai đoạn tiền mãn kinh, cơ thể dần khô hơn, phản ứng chậm hơn và dễ bị tổn thương khi quan hệ. Điều này khiến nhiều phụ nữ trở nên e dè, không còn hứng thú. Nhưng thực chất, trong họ vẫn còn mong muốn được yêu thương, chỉ là chưa được khơi dậy đúng cách. Vấn đề là đàn ông ít ai được dạy cách nhận biết điều đó. Họ có thể nghĩ vợ vậy chắc hết yêu rồi, mà không biết rằng chỉ cần một vài điều nhỏ: một cái ôm lâu hơn mỗi tối, một lời khen nhẹ nhàng vào buổi sáng, một màn dạo đầu đủ dịu dàng và kiên nhẫn là đã đủ giúp người phụ nữ nở hoa từ bên trong. Khi oxytocin, hormone tình cảm, được kích thích, máu sẽ dồn về khu vực chậu, kích hoạt tuyến Bartholin tiết dịch, giúp mọi trải nghiệm trở nên mượt mà và viên mãn hơn. Cho nên, độ ẩm không chỉ là một phản ứng sinh lý, mà là biểu hiện của một cuộc hôn nhân có cảm xúc, có chăm sóc và có thật tâm. Hãy trân trọng điều ấy, vì đó là cách người phụ nữ lặng lẽ nói: em vẫn cần anh, chỉ là anh hãy đến gần em, đúng cách. Phần 2. Chạm ở đâu để khơi dậy dòng chảy ân ái? Không phải cứ động vào là cơ thể sẽ phản ứng. Muốn người phụ nữ thật sự mở lòng, cần chạm đúng cách, đúng điểm, đúng lúc. Rất nhiều người chồng nghĩ rằng khi vợ đã có tuổi, việc khô hạn là điều tự nhiên, không thể thay đổi. Nhưng thực tế không hẳn như vậy. Có những người phụ nữ bước sang tuổi 55, 60 vẫn có thể ẩm ướt, tràn đầy cảm xúc, chỉ bởi vì người bạn đời biết cách đánh thức cảm giác trong họ. Điều khác biệt nằm ở chỗ, không phải ở hành động mạnh mẽ, mà là ở sự tinh tế trong cách khơi gợi cảm xúc trước khi động chạm. Hãy bắt đầu từ những điều rất nhỏ nhưng rất sâu. Đôi mắt nhìn nhau thật dịu dàng, một câu hỏi ân cần,
Em có thấy ổn không hôm nay? Một cái ôm đủ lâu để người vợ cảm nhận được tình yêu. Không phải vội vàng, không chỉ là ham muốn. Đó là cách đánh thức tâm trí, chứ chưa cần đến thân thể. Và rồi, khi đã có sự kết nối từ trái tim, bàn tay người chồng mới thật sự có sức mạnh. Nhưng bàn tay ấy phải là bàn tay biết cảm nhận, biết dừng lại nơi khiến người vợ rùng mình nhẹ, chứ không lướt qua một cách hời hợt. Trên thân thể người phụ nữ có nhiều điểm mẫn cảm, nhưng có một vài nơi đặc biệt dễ đánh thức cảm xúc. Phía sau gáy, cổ và tai, ngực, vùng lưng dưới, đùi trong, bụng dưới. Với phụ nữ ở tuổi trung niên trở đi, 3 khu vực đáng chú ý nhất chính là vùng cổ, bầu ngực, vùng bụng dưới, nơi tập trung nhiều dây thần kinh kết nối đến tử cung và âm đạo. Khi chạm nhẹ vào cổ, vuốt ve quanh tai, hãy nói điều gì đó thật chân thành. Không cần phải quá táo bạo, chỉ cần là lời yêu thương đúng lúc, cũng đủ làm tim người vợ rung động trở lại. Sau bao năm từng nghĩ mình đã hết cảm xúc. Bởi vì khi tâm lý được xoa dịu, cảm giác mới được đánh thức. Và khi cảm giác được đánh thức, nguồn nước ngầm sẽ lại chảy một cách tự nhiên, dịu dàng và đầy yêu thương. Tiếp theo, dùng bàn tay ấm chạm vào trái tim qua bầu ngực. Hãy nhớ, nhiệt độ của bàn tay cũng mang theo cảm xúc. Đừng để bàn tay lạnh lẽo làm gián đoạn cảm giác ấm áp đang nhen nhóm. Khi chạm vào bầu ngực, hãy vuốt ve bằng lòng bàn tay mềm mại, theo chuyển động tròn, thật chậm và đều. Cảm giác từ ngực sẽ truyền dần xuống bụng dưới, kích thích dòng năng lượng chảy về vùng sâu kín. Tại thời điểm này, tuyệt đối tránh vội vàng. Không dùng lực, không lướt qua như nghĩa vụ. Hãy để những động tác mơn trớn bên ngoài như chạm nhẹ lên môi lớn, môi bé, kết hợp xoa nhẹ vùng bụng dưới, ngay trên xương mu. Đây là nơi tập trung nhiều dây thần kinh liên quan đến khoái cảm và hormone. Khi được vuốt ve đúng cách, tuyến dịch âm đạo bắt đầu hoạt động trở lại, đưa người phụ nữ đến gần hơn với cảm giác hạnh phúc và dễ chịu. Nhưng có một điều cần lưu ý, không phải lúc nào cũng cần động chạm. Có khi chỉ một ánh nhìn đầy yêu thương, một nụ hôn kéo dài, hay một cái vuốt nhẹ sống lưng đã đủ làm cơ thể vợ bạn rung lên và phản ứng mạnh mẽ hơn cả hành động thể xác. Bởi lẽ, phụ nữ không ướt vì da thịt mà vì trái tim được chạm tới. Khi trái tim được xoa dịu, cơ thể sẽ tự động tiết ra những gì cần thiết, tựa như dòng suối mát lành tuôn chảy tự nhiên. Nếu bạn là người chồng đã đi qua tuổi 50, hãy xem đây là cơ hội để học lại cách yêu. Yêu bằng ánh mắt, bằng bàn tay, bằng cảm xúc chân thành. Chỉ một cái chạm đúng thời điểm cũng có thể khiến người phụ nữ rơi nước mắt vì xúc động, vì họ cảm nhận được rằng dù tóc đã bạc, da đã nhăn, nhưng chồng mình vẫn yêu, vẫn trân trọng như thuở ban đầu. Phần 3. Dạo đầu, lâu bao nhiêu là đủ, nhẹ bao nhiêu là vừa. Ở tuổi xế chiều, điều cần nhất trong mỗi cuộc yêu không còn là tốc độ, mà là sự tinh tế. Một thực tế khá phổ biến, càng lớn tuổi, đàn ông lại càng dễ rút ngắn phần dạo đầu. Không phải vì thiếu yêu, mà vì cơ thể đã mệt mỏi hơn. Thời gian giữ phong độ không còn như trước, nên thường muốn đi thẳng vào phần chính để kịp lúc. Nhưng điều này lại vô tình khiến phụ nữ đau đớn và hụt hẫng, đặc biệt là những người đang ở giai đoạn tiền mãn kinh hoặc đã mãn kinh. Khi lớp niêm mạc vùng kín trở nên mỏng hơn, dịch nhờn ít đi, nếu không có chuẩn bị đủ, họ sẽ dễ bị tổn thương cả về thể chất lẫn tinh thần. Vậy nên, dạo đầu bao nhiêu phút là hợp lý. Không có một mốc cố định. Nhưng với phụ nữ ngoài 45 tuổi, thì ít nhất 10 đến 15 phút là khoảng thời gian lý tưởng để cơ thể họ bắt kịp cảm xúc và sẵn sàng tiếp nhận. Tuy nhiên, điều quan trọng không nằm ở đồng hồ, mà ở chất lượng và sự kết nối trong từng cử chỉ. Dạo đầu không chỉ là sờ, mà là khơi gợi sự mong muốn. Hãy bắt đầu từ những vùng cơ thể mang nhiều cảm xúc: vành tai, gáy, sống lưng, bắp tay trong, lòng bàn chân, bầu ngực, vùng bụng dưới. Hãy chạm bằng môi, bằng tay, bằng ánh mắt, một cách thong thả và đầy yêu thương. Khi cảm xúc được đánh thức đúng cách, máu sẽ dồn về vùng chậu, và cơ thể người vợ sẽ tự động bắt sóng và bắt đầu tiết dịch. Tới lúc chạm vùng nhạy cảm, hãy quan sát. Nếu đã mềm mại, ẩm ướt, tiếp tục nhẹ nhàng theo cảm xúc. Nếu vẫn khô, tiếp tục vuốt ve, thủ thỉ hoặc nhờ đến gel bôi trơn hỗ trợ. Một điều cần nhớ, không phải cứ kéo dài là tốt. Nếu không đúng điểm,
không đúng cách, thì dù dạo đầu 30 phút cũng chẳng dẫn đến cảm xúc thật sự. Nhưng nếu biết cách khơi đúng điểm, đúng thời điểm, chỉ 10 phút cũng đủ làm vợ bạn bừng tỉnh với cảm xúc tuổi thanh xuân. Đừng bỏ qua những tín hiệu nhỏ, vì đó là ngôn ngữ của cảm xúc. Khi ở bên nhau, ngoài sự vuốt ve bằng tay, hãy lắng nghe ngôn ngữ thầm lặng từ người phụ nữ của bạn. Nhịp thở trở nên sâu và đều hơn. Tiếng rên khe khẽ không thể kìm nén. Một cái ôm chặt hay cái siết tay đầy cảm xúc. Đó là những tín hiệu rất thật cho thấy cô ấy đang mở lòng, đang sẵn sàng. Có người cho rằng, đến tuổi này rồi, chắc chẳng còn ham muốn gì đâu. Nhưng sự thật lại ngược lại. Khi phụ nữ đã qua tuổi sinh đẻ, khi gánh nặng trách nhiệm đã vơi đi, khi họ được yêu bằng sự ân cần, không vội vã, họ có thể cảm thấy thăng hoa hơn cả những năm tháng tuổi trẻ. Hãy hiểu, màn dạo đầu chính là phần mở bài của một bản nhạc trọn vẹn. Nếu bạn chơi đúng giai điệu, đúng nhịp, mỗi nốt nhạc sau đó sẽ tuôn trào theo cảm xúc tự nhiên. Nhưng nếu bạn bỏ qua phần mở đầu ấy, cuộc yêu có thể trở nên khô khốc, gượng gạo, khiến hai người như đang ở hai thế giới khác nhau, dù đang cùng nằm trên một chiếc giường. Vậy nên, quý ông tuổi xế chiều à, hãy đầu tư cho 10 phút dạo đầu như đầu tư cho chính hạnh phúc hôn nhân. Vì sao? Vì mỗi giây phút bạn chạm vào vợ bằng sự tôn trọng và yêu thương, là mỗi giây cô ấy được xoa dịu, được chữa lành. Không chỉ cơ thể, mà cả những tổn thương tinh thần tích tụ theo năm tháng. Và đó chính là điều mà một người phụ nữ cần nhất từ chồng, khi đã đi gần hết hành trình cuộc đời cùng nhau. Phần 4. Tư thế phù hợp, yêu không gấp, nhưng luôn đủ sâu. Khi còn trẻ, chuyện gần gũi đôi khi là nơi để thể hiện sức mạnh, chứng minh bản lĩnh và chinh phục cảm giác mới lạ. Nhưng khi thời gian trôi qua, điều quý giá nhất không còn nằm ở tốc độ hay sự mãnh liệt, mà là sự hòa hợp, sâu lắng, nhẹ nhàng giữa hai người đã cùng nhau đi qua bao mùa nắng gió. Ở độ tuổi trung niên trở lên, cơ thể bắt đầu thay đổi rõ rệt, cột sống không còn linh hoạt, khớp gối dễ mỏi, hơi thở ngắn và sức bền kém hơn. Nếu vẫn cố gắng thực hiện những tư thế mạnh hoặc những động tác phức tạp từng làm thời trai trẻ, thì chẳng những mất hứng, mà còn dễ gây chấn thương vùng thắt lưng, khớp háng hay cổ. Vậy nên chọn tư thế nào là tốt nhất cho tuổi xế chiều? Câu trả lời là không có một công thức cố định cho tất cả, bởi mỗi cặp vợ chồng có thể trạng riêng, mức độ linh hoạt khác nhau và cảm xúc cũng không ai giống ai. Điều quan trọng nhất là hai người cùng lắng nghe nhau, cùng thử nghiệm, điều chỉnh và quan sát phản ứng của đối phương. Tư thế phù hợp là tư thế khiến cả hai cảm thấy dễ chịu, không gò bó, không gây mỏi hoặc đau sau cuộc yêu, duy trì được sự kết nối về cảm xúc và ánh mắt. Một lưu ý nhỏ nhưng quan trọng: đừng để thói quen cũ làm giới hạn trải nghiệm mới. Hãy sẵn sàng thay đổi tư thế quen thuộc nếu nó không còn thoải mái như trước. Vì khi cảm xúc dẫn dắt, dù chỉ là một tư thế đơn giản, nhẹ nhàng, vẫn có thể mang lại những phút giây trọn vẹn, đầy ấm áp. Ở tuổi ngoài 50, chuyện gần gũi không còn là để thể hiện, mà là để cảm nhận, để gắn kết sâu sắc hơn qua những chuyển động dịu dàng. Theo khuyến nghị từ nhiều chuyên gia sức khỏe giới tính, có 3 tư thế lý tưởng cho người trung niên và cao tuổi. Vừa an toàn, vừa dễ thực hiện, lại mang đến cảm giác thăng hoa tự nhiên. 1. Tư thế nằm nghiêng ôm từ sau, tư thế thìa. Cả hai cùng nằm nghiêng một phía. Người chồng ôm vợ từ phía sau, tạo cảm giác gần gũi như cái ôm khi ngủ. Không cần vận động mạnh, không cần nâng chân cao. Mọi chuyển động đều nhẹ nhàng, hòa quyện với cảm xúc. Tư thế này rất phù hợp với người có vấn đề về khớp, huyết áp, cột sống. Những cặp vợ chồng muốn tận hưởng sự gần gũi thân mật hơn là mãnh liệt. Đặc biệt, đây là một tư thế trị liệu cảm xúc rất tốt, vì vừa thoải mái thể chất, vừa tạo cảm giác được che chở, yêu thương. 2. Tư thế người vợ ở trên. Nghe có vẻ trái vai, nhưng thực ra đây là tư thế giúp người chồng thư giãn và giảm áp lực vận động. Phù hợp nhất khi người chồng yếu sức, dễ mỏi, có tiền sử đau lưng hoặc giảm khả năng cương kéo dài. Người vợ có thể điều chỉnh độ sâu, tốc độ theo cảm xúc của mình, đồng thời giúp người chồng cảm nhận trọn vẹn sự gắn bó, dù không cần phải dốc toàn lực. Với những người vợ chủ động, đây là dịp để họ thể hiện tình cảm bằng cách thật nhẹ nhàng và đầy tinh tế. 3. Tư thế quỳ gối phía sau, tư thế từ sau. Tư thế này mang lại sự kích thích cao.
vì tạo diện tích tiếp xúc lớn giữa hai cơ quan sinh dục, giúp vùng kín dễ tiết dịch, giảm ma sát và tăng khoái cảm. Tuy nhiên, cần đặc biệt kiểm soát lực và nhịp độ, bởi nếu quá mạnh sẽ gây tổn thương cho người vợ. Đặc biệt là với chị em đã mãn kinh, có thành âm đạo mỏng và nhạy cảm. Chỉ nên thực hiện khi cả hai đã thực sự sẵn sàng, tâm lý thoải mái, và luôn giữ liên lạc bằng lời nói hoặc ánh mắt để điều chỉnh kịp thời. Một nguyên tắc vàng: nếu vợ có dấu hiệu đau, khó chịu hoặc khô rát, hãy dừng lại ngay. Không nên giáng chịu vì sẽ khiến cảm xúc vụn vỡ và dễ tạo ra nỗi sợ khi gần gũi lần sau. Hãy chuẩn bị một bộ sưu tập tư thế mềm mại để dễ dàng thay đổi linh hoạt mà không làm gián đoạn cảm xúc. Yêu ở tuổi già là đi chậm để về đúng nơi, không còn là cuộc chạy nước rút, mà là hành trình nhẹ nhàng, thong thả, để từng hơi thở, từng nhịp chạm đều mang theo tình yêu sâu sắc. Chuyện ấy không tính bằng số lần, mà bằng dư âm còn đọng lại sau mỗi lần ân ái. Phần 5. Khi cơ thể khô, gel bôi trơn là một cái ôm hỗ trợ. Yêu thương đôi khi cần một chút trợ giúp và không có gì đáng xấu hổ. Ở tuổi trung niên trở lên, sự thay đổi của cơ thể là điều không thể tránh khỏi. Một trong những thay đổi khiến nhiều chị em âm thầm buồn tủi, đó là vùng kín khô rát, không còn ẩm ướt như xưa. Do ảnh hưởng từ sự sụt giảm nội tiết, lớp niêm mạc âm đạo trở nên mỏng, kém đàn hồi và rất dễ bị tổn thương khi quan hệ. Hệ quả là cảm giác đau rát, ngại gần gũi, tránh né chuyện ấy mà không thể nói ra. Người chồng thì không hiểu, người vợ thì ái ngại, và thế là khoảng cách dần hình thành. Thật ra, vấn đề không nằm ở tình cảm, mà ở chỗ cơ thể đã không còn đủ nước để tạo sự kết nối như trước. Và khi đó, gel bôi trơn chính là cầu nối tuyệt vời cho sự thăng hoa trở lại. Tuy nhiên, không ít người vẫn còn giữ suy nghĩ dùng gel là giả tạo, thế là hết ham muốn rồi sao? Chắc tôi bị yếu nên mới phải dùng thứ đó. Đó là những hiểu lầm tai hại. Theo chuyên gia sức khỏe tình dục, gel bôi trơn không thay thế cảm xúc, mà là công cụ giúp cảm xúc được thể hiện trọn vẹn hơn. Đặc biệt với phụ nữ mãn kinh, estrogen giảm sâu, khả năng tiết dịch gần như biến mất. Màn dạo đầu dù kéo dài cũng không đủ tạo độ trơn tự nhiên. Lúc này, gel bôi trơn giống như giọt suối nhỏ, đưa hai cơ thể trở lại nhịp hòa hợp, êm ái và không còn đau đớn. Chọn gel bôi trơn thế nào cho đúng? Hãy ưu tiên sản phẩm gốc nước Water Basin, không hương liệu nhân tạo, không chứa cồn, chất tạo nhiệt hoặc chất gây kích ứng. Vì vùng kín rất nhạy cảm, chỉ cần một thành phần không phù hợp cũng có thể gây nóng rát, dị ứng hoặc nhiễm trùng. Hiện nay, nhiều sản phẩm gel được thiết kế riêng cho phụ nữ tuổi trung niên, có thêm thành phần dưỡng ẩm tự nhiên như nha đam, vitamin E, axit hyaluronic, giúp vùng kín phục hồi độ ẩm, giảm viêm, hỗ trợ chống lão hóa. Và đừng lo, hầu hết đều đã được kiểm nghiệm da liễu, an toàn nếu dùng đúng. Khi cơ thể khô, đừng ngần ngại nhờ y học giúp sức. Một số loại gel hỗ trợ ngày nay còn được bổ sung thêm các thành phần dưỡng da tự nhiên như chiết xuất nha đam, aloe vera, vitamin E, hyaluronic acid. Những thành phần này không chỉ giúp tăng độ ẩm, giảm ma sát, mà còn giúp phục hồi vùng da nhạy cảm, ngăn ngừa khô rát và lão hóa sớm. Đặc biệt hữu ích với chị em bước vào giai đoạn tiền mãn kinh. Tuy nhiên, nếu đã dùng gel mà vẫn gặp các vấn đề như cảm giác ngứa rát kéo dài, khí hư có màu lạ, mùi hôi, cảm giác bốt khi tiểu, xuất hiện máu bất thường sau quan hệ, thì đừng chần chừ, hãy đến gặp bác sĩ chuyên khoa phụ sản. Vì đây có thể là dấu hiệu cảnh báo viêm âm đạo teo do nội tiết suy giảm, mất cân bằng hormone, hoặc thậm chí là tổn thương tiền ung thư ở cổ tử cung. Ngoài gel bôi trơn, y học hiện đại còn có các phương pháp hỗ trợ khác như viên đặt hoặc kem nội tiết dùng tại chỗ, liệu pháp estrogen liều nhẹ nếu cơ địa phù hợp. Những cách này không gây đau, không xâm lấn và có thể giúp phụ nữ trung niên lấy lại độ ẩm tự nhiên, cảm thấy tự tin, thoải mái hơn trong chuyện chăn gối. Và điều quan trọng nhất cần ghi nhớ, gel bôi trơn không phải dấu hiệu của sự yếu kém, mà là công cụ chăm sóc, nâng niu nhau khi cơ thể không còn dồi dào như thuở trước. Đôi khi chỉ cần một giọt gel mỏng nhẹ cũng đủ làm dịu mọi khoảng cách, để vợ chồng lại tìm thấy nhau như ngày đầu tay chạm tay. Nếu cảm thấy cơ thể đang khô hạn,
Đừng ngại, tìm hiểu, chia sẻ cùng bạn đời và sử dụng sự hỗ trợ đúng cách từ y học hiện đại. Vì yêu không chỉ là bản năng, mà là hành trình chăm sóc, nâng đỡ nhau, dù đã đi đến nửa cuối cuộc đời. Cô bác kính mến, ở cái tuổi mà mái tóc đã điểm bạc, nhiều người trong chúng ta đã quen với những buổi tối yên lặng, không còn lời thì thầm, không còn những lần tựa vai thủ thỉ, và những cái chạm đầy yêu thương cũng dần thưa thớt. Không phải vì tình yêu đã nhạt phai, mà vì cơ thể không còn như trước, tâm trí cũng dè dặt, và chẳng ai đủ can đảm để nói lời bắt đầu. Nhưng nếu cô bác vẫn còn ở đây, nghe đến những phút cuối cùng của video này, thì điều đó có nghĩa là trong lòng ta vẫn còn chút lửa ấm, vẫn còn khát khao được yêu, được ôm, được sẻ chia. Tình yêu khi đã lớn tuổi không cần phải nồng nhiệt như thời trẻ, chỉ cần một cử chỉ dịu dàng, một ánh nhìn trìu mến, một bàn tay chạm nhẹ, cũng đủ để trái tim rung lên những nhịp âm thầm mà bền bỉ. Trong suốt hành trình vừa rồi, ta đã cùng nhau đi qua lý do khiến phụ nữ trở nên khô hạn theo thời gian, cách đánh thức lại cảm xúc đã nguội, sức mạnh của màn dạo đầu nhẹ nhàng, những tư thế phù hợp cho tuổi xế chiều, và vai trò quan trọng của gel hỗ trợ độ ẩm, không phải để trở thành cao thủ chăn gối, mà là để hiểu nhau thêm một chút, yêu nhau chậm rãi, và cùng gìn giữ sự gắn kết đến tận cuối đời. Nếu những chia sẻ này khiến cô bác thấy được chính mình trong đó, xin hãy nhấn đăng ký kênh, bấm like, và đừng ngần ngại gửi video này đến người bạn đời hay một người bạn già nào đó, để cùng nhau nhắc nhớ rằng hạnh phúc không nằm ở tuổi trẻ, mà nằm ở cách ta giữ gìn nhau khi đã về già. Cảm ơn cô bác đã dành thời gian lắng nghe. Chúc cô bác luôn bình an, khỏe mạnh và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc yêu thương.